Trong video này, chúng ta sẽ xem xét cách bạn có thể sử dụng thư viện Scikit-learn để triển khai PCA. Đây là các bước chính. Đầu tiên, nếu các đặc trưng của bạn có phạm vi giá trị rất khác nhau, bạn có thể thực hiện tiền xử lý để thay đổi tỷ lệ các đặc trưng để có phạm vi giá trị tương đương. Vì vậy, nếu bạn đang xem xét các đặc trưng của các quốc gia khác nhau, những đặc trưng đó có phạm vi giá trị rất khác nhau. GDP có thể là hàng nghìn tỷ đô la, trong khi các đặc trưng khác nhỏ hơn 100. Vì vậy, thay đổi tỷ lệ đặc trưng trong các ứng dụng như vậy sẽ rất quan trọng để giúp PCA tìm ra lựa chọn trục tốt cho bạn. Bước tiếp theo là chạy thuật toán PCA để trích dẫn, điều chỉnh dữ liệu để có được 2 hoặc 3 trục mới Z1, Z2 và có thể là Z3. Và ở đây, tôi giả sử bạn muốn 2 hoặc 3 trục. Nếu bạn muốn trực quan hóa dữ liệu ở dạng 2 chiều hoặc 3 chiều, nếu bạn có một ứng dụng mà bạn muốn nhiều hơn 2 hoặc 3, việc triển khai PCA cũng có thể cung cấp cho bạn nhiều hơn 2 hoặc 3, chỉ là khi đó sẽ khó hình dung hơn. Trong Scikit-learn, bạn sẽ sử dụng hàm fit hoặc phương thức fit để thực hiện việc này. Hàm fit trong PCA tự động thực hiện chuẩn hóa trung bình, nó trừ đi giá trị trung bình của mỗi đặc trưng, và vì vậy bạn không cần phải thực hiện chuẩn hóa trung bình riêng. Và vì vậy, sau khi chạy hàm fit, bạn sẽ nhận được các trục mới Z1, Z2, có thể là Z3. Và trong PCA, chúng ta cũng gọi đây là các thành phần chính, trong đó Z1 là thành phần chính thứ nhất, Z2 là thành phần chính thứ hai, và Z3 là thành phần chính thứ ba. Sau đó, tôi khuyên bạn nên xem xét mức độ mà mỗi trục mới này hoặc mỗi thành phần chính mới này giải thích sự thay đổi trong dữ liệu của bạn. Tôi sẽ cho thấy một ví dụ cụ thể về ý nghĩa của điều này ở slide tiếp theo. Nhưng điều này cho phép bạn hiểu được liệu việc chiếu dữ liệu lên các trục này có giúp bạn giữ lại hầu hết sự thay đổi hay hầu hết thông tin trong tập dữ liệu gốc hay không. Và điều này được thực hiện bằng cách sử dụng hàm explain variance ratio. Và cuối cùng, bạn có thể biến đổi, có nghĩa là chỉ chiếu dữ liệu lên trục mới, lên các thành phần chính mới mà bạn sẽ thực hiện với phương thức transform. Và sau đó, đối với mỗi mẫu huấn luyện, bạn sẽ chỉ có 2 hoặc 3 số. Sau đó, bạn có thể vẽ 2 hoặc 3 số đó để trực quan hóa dữ liệu của mình. Chi tiết, đây là giao diện của mã PCA. Đây là tập dữ liệu X với 6 ví dụ. Vì vậy, X bằng mảng 5pi, 6 ví dụ này ở đây. Và để chạy PCA, để giảm dữ liệu này từ 2 số X1, X2 xuống chỉ còn một số Z, bạn sẽ chạy PCA và yêu cầu nó điều chỉnh một thành phần chính. Vì vậy, N components ở đây bằng 1 và điều chỉnh PCA thành X. PCA1 ở đây là ký hiệu của tôi cho PCA với một thành phần chính duy nhất, với một PCA1 here is my notation for PCA with a single principal component with a single axis. Và hóa ra nếu bạn in ra PC 1.explain variance ratio thì giá trị này là 0,992. Và điều này cho bạn biết rằng trong ví dụ này, khi bạn chọn một trục này nắm bắt 99,2% sự thay đổi hoặc thông tin trong tập dữ liệu gốc. Cuối cùng, nếu bạn muốn lấy từng mẫu huấn luyện này và chiếu nó thành một số duy nhất, thì bạn sẽ gọi hàm này, và hàm này sẽ xuất ra mảng này với 6 số tương ứng với 6 mẫu huấn luyện của bạn. Ví dụ, mẫu huấn luyện đầu tiên, 11, được chiếu lên trục Z cho bản số này, 1,383, vân vân. Và vì vậy, nếu bạn trực quan hóa tập dữ liệu này chỉ bằng một chiều, đây sẽ là số được sử dụng để biểu diễn ví dụ đầu tiên. Và ví dụ thứ hai được chiếu thành số này, và vân vân. Và tôi hy vọng bạn sẽ xem phòng thí nghiệm tùy chọn, nơi bạn thấy rằng 6 ví dụ này đã được chiếu xuống trục này, xuống đường này. Đó là lý do tại sao bây giờ tất cả 6 ví dụ đều nằm trên đường này trông như thế này. Và mẫu huấn luyện đầu tiên là 11 đã được ánh xạ tới ví dụ này, có khoảng cách là 1,38 so với gốc tọa độ.
which has a distance of 1.3. Đó là lý do tại sao đây là 1,38. This is 1.38. Just Thêm một one ví more dụ quick nhanh example. nữa. This Dữ liệu data này là is dữ liệu hai chiều và chúng ta đã giảm nó xuống còn một chiều. one dimensions. What Điều if gì you sẽ want xảy to ra nếu bạn compute tính toán hai two thành phần principal chính, components, bắt đầu start với with hai two chiều dimensions, và sau and đó also cũng kết end thúc up with với hai two chiều? dimensions? This Điều is này quite không hữu ích useful lắm for cho việc trực quan visualization hóa, and might help nhưng us nó có thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cách PCA và cách mã cho PCA hoạt động. Vì vậy, đây là cùng một mã, ngoại trừ việc tôi đã thay đổi n components thành 2. Vì vậy, tôi sẽ yêu cầu thuật toán tìm hai thành phần chính. Và nếu bạn làm điều đó, tỷ lệ giải thích của PCA2 trở thành 0,992, 0,0008. Và điều đó có nghĩa là Z1, thành phần chính thứ nhất, vẫn tiếp tục giải thích 99,2% phương sai. Và Z2, thành phần chính thứ hai, hoặc trục thứ hai, giải thích 0,8% phương sai. Và hai số này cộng lại bằng một vì dữ liệu này là hai chiều. Vì vậy, hai trục Z1 và Z2 cùng nhau, chúng giải thích 100% phương sai trong dữ liệu. Và nếu bạn biến đổi hoặc chiếu dữ liệu lên trục Z1 và Z2, đây là những gì bạn nhận được. Trong đó bây giờ mẫu huấn luyện đầu tiên được ánh xạ tới hai số này tương ứng với phép chiếu này lên Z1 và Z2, và ví dụ thứ hai. Cái mà được chiếu lên Z1 và Z2 trở thành hai số này. Nếu bạn muốn xây dựng lại dữ liệu ban đầu, thì đây gần đúng là Z1 và đây là Z2, thì mẫu huấn luyện đầu tiên là 11. Có khoảng cách là 1,38 trên trục Z1, do đó có số này, và khoảng cách ở đây là 0,29, do đó có khoảng cách này trên trục Z2. Và việc tái tạo thực sự trông giống hệt như dữ liệu gốc, bởi vì nếu bạn giảm hoặc không thực sự giảm dữ liệu hai chiều thành dữ liệu hai chiều, thì không có sự xấp xỉ nào và bạn có thể lấy lại tập dữ liệu gốc. Với các phép chiếu lên Z1 và Z2. Vì vậy, đây là giao diện của mã để chạy PCA. Tôi hy vọng bạn sẽ xem phòng thí nghiệm tùy chọn, nơi bạn có thể tự mình thử nghiệm nhiều hơn và cũng thử thay đổi các tham số và xem một ví dụ cụ thể để hiểu sâu hơn về cách PCA hoạt động. Trước khi kết thúc, tôi muốn chia sẻ một chút lời khuyên khi áp dụng PCA. PCA thường được sử dụng để trực quan hóa, trong đó bạn giảm dữ liệu xuống còn 2 hoặc 3 số để bạn có thể vẽ biểu đồ. Như bạn đã thấy trong một video trước đó với dữ liệu về các quốc gia khác nhau, để bạn có thể trực quan hóa các quốc gia khác nhau. Có một số ứng dụng khác của PCA mà thỉnh thoảng bạn có thể nghe nói đến đã từng phổ biến hơn có lẽ là 10, 15, 20 năm trước, nhưng bây giờ thì ít hơn nhiều. Một ứng dụng khả thi khác của PCA là nén dữ liệu. Ví dụ, nếu bạn có một cơ sở dữ liệu gồm rất nhiều xe ô tô khác nhau và bạn có 50 đặc trưng cho mỗi chiếc xe, nhưng nó chiếm quá nhiều dung lượng trên cơ sở dữ liệu của bạn, hoặc có thể việc chuyển 50 số qua Internet, bạn biết đấy, mất quá nhiều thời gian, thì một điều bạn có thể làm là giảm 50 đặc trưng này thành một số lượng đặc trưng nhỏ hơn. Và nó có thể là 10 đặc trưng với 10 trục hoặc 10 thành phần chính. Bạn không thể trực quan hóa dữ liệu 10 chiều một cách dễ dàng, nhưng đây là 1/5 dung lượng lưu trữ, hoặc có thể là 1/5 chi phí truyền tải mạng cần thiết. Và vì vậy, nhiều năm trước, tôi đã thấy PCA được sử dụng cho ứng dụng này thường xuyên hơn. Nhưng ngày nay, với lưu trữ hiện đại, có thể lưu trữ các tập dữ liệu khá lớn vào mạng hiện đại, có thể truyền nhanh hơn và nhiều dữ liệu hơn bao giờ hết. Tôi thấy việc sử dụng này ít thường xuyên hơn nhiều như một ứng dụng của PCA. Một trong những ứng dụng của PCA mà một lần nữa đã từng phổ biến hơn có lẽ là 10 năm trước, 20 năm trước, nhưng bây giờ thì ít hơn nhiều là sử dụng nó để tăng tốc độ huấn luyện của một mô hình học có giám sát. Ý tưởng là nếu bạn có 1.000 đặc trưng và việc có 1.000 đặc trưng khiến thuật toán học có giám sát chạy quá chậm, có thể bạn có thể giảm nó xuống còn 100 đặc trưng. Sử dụng PCA và sau đó tập dữ liệu của bạn về cơ bản là nhỏ hơn và thuật toán học có giám sát của bạn có thể chạy nhanh hơn. Điều này đã từng tạo ra sự khác biệt về thời gian chạy của một số thế hệ thuật toán học cũ hơn. Chẳng hạn như nếu bạn đã nghe nói về máy vector hỗ trợ, điều này sẽ tăng tốc máy vector hỗ trợ. Nhưng hóa ra với các thuật toán học máy hiện đại,
các thuật toán như học sâu, điều này không thực sự giúp ích được nhiều. Và việc lấy tập dữ liệu chiều cao và đưa nó vào, chẳng hạn, mạng neuron của bạn, phổ biến hơn nhiều so với việc chạy PCA vì PCA cũng có một số chi phí tính toán. Vì vậy, bạn có thể nghe về điều này trong một số bài báo nghiên cứu cũ hơn, nhưng tôi không thực sự thấy điều này được thực hiện nhiều nữa. Nhưng điều phổ biến nhất mà tôi sử dụng PCA ngày nay là trực quan hóa, và tôi thấy nó rất hữu ích để giảm chiều của dữ liệu để trực quan hóa nó. Vì vậy, cảm ơn bạn đã theo dõi tôi đến cuối các video tùy chọn trong tuần này. Tôi hy vọng bạn thích học về PCA và bạn thấy nó hữu ích khi bạn có một tập dữ liệu mới để giảm chiều của tập dữ liệu của bạn xuống còn 2 hoặc 3 chiều để bạn có thể trực quan hóa nó và hy vọng có được những hiểu biết mới về tập dữ liệu của bạn. Nó đã giúp tôi nhiều lần hiểu được các tập dữ liệu của riêng mình và tôi hy vọng rằng bạn cũng thấy nó hữu ích như vậy. Cảm ơn bạn đã xem những video này và tôi rất mong được gặp bạn vào tuần